dễ đúng không? Chúng ta chuyển sang phần lập phương của một hiệu nhá, lập phương của một hiệu tương tự như vậy. Chúng ta có hai số a và b, bất kỳ viết a trừ b bằng a cộng với âm b. Cái này học ở lớp mấy rồi, tiểu học rồi nhá. Áp dụng hàm thức lập phương của một tổng để tính a trừ b tất cả lập phương. Chúng ta sẽ dễ dàng tính được tính a trừ b tất cả lập phương. Ở đây ta biết a trừ b thì bằng a cộng với âm b đúng không? Chúng ta có này, a lập phương. Như vậy a trừ b tất cả lập phương sẽ bằng a cộng âm b rồi tất cả lập phương. Vì chuyển sang dấu âm nên thêm ngoặc tròn, thêm vuông vào. Ta bây giờ áp dụng công thức a lập phương 3 lần a bình b cộng 3 lần a b bình cộng b lập phương. Đây nào, a là bình là a bình là a mũ 3, 3 lần a bình b, b là âm b nhỏ này, cộng 3 lần a âm b bình cộng với âm b tất cả lập phương. Không? Chúng ta chú ý cho thầy âm 2 nhá, mũ 2 thì tức là bằng âm 2 nhân với âm 2, 2 lần thừa số 2 nhân với nhau thì bằng 2 nhân 2, âm với âm thành dương là 4. Thì còn 2 mũ lập phương mũ 3 là 3 thừa số 2 nhân với nhau này. 3 thừa số lẻ, mũ lẻ, số âm mũ lẻ lũy thừa lẻ. Lũy thừa lẻ thì nó sẽ được là âm với âm thành dương là 4 nhân âm 2 và được âm 8. Thể kết quả nó là dấu âm. Lũy thừa lẻ đối với số âm lũy thừa lẻ thì dấu âm lũy thừa chẵn thì là số dương. Ở đây chúng ta có này, viết ngọn lại a lập phương 3 lần âm 1, đây là âm 1b, chú ý ở đây âm 1b. Chú ý đây nhá. Âm 1b. Vậy âm 1 nhân 3 là âm 3a bình b. Nào, thầy viết lại chỗ này a bình nhân với âm 1b. Chỗ 1 âm b tức là có âm 1 đấy. Thì vậy tao lấy 3 nhân âm 1 a bình b mà trừ a bình b, đúng không? Trừ b. Tương tự ở đây b bình phương b bình phương âm b tất cả bình phương, đây là mũ chẵn nên là âm b nhân với âm b, đúng không? Thì bằng âm b âm thành dương b bình phương. Như vậy đây vẫn là 3ab bình phương. Nhân b bình phương mà. Lập phương vậy thành b lập phương, bởi vì là b lập b lập cả mũ 3 bằng âm b nhân với âm b và nhân với âm b. Ta nhân các hệ số của nó là âm 1 này, âm 1 này, âm 1 này. Như vậy chúng ta có này, âm 1 nhân âm 1 và lại nhân với âm 1 nữa, b. Nhân cái hệ số âm 1 nhân 1 dương 1. Vậy âm 1b và cũng vẫn bằng âm b. Mũ 3. B nhân B, xin lỗi đây, B nhân B. B nhân B, B mũ 3. Có 1 nhân 1, B nhân B nhân B. B mũ 3. Như vậy ta xác lập được là A trừ B tất cả lập phương thì bằng A lập phương trừ 3 lần AB bình B cộng 3 lần AB bình và trừ 3 lần B lập phương nhá. Như vậy chúng ta quan sát lại, ta có kết quả này nhá. Tiếp tục này. Vậy lập phương của một tổng khác với lập phương của một hiệu nhá. Thì nhớ lại lập phương của một tổng và một hiệu nó khác gì nhau. Lập phương của một tổng lại nhầm. Lập phương của một tổng nhỉ. Các em quan sát nha, nó khác nhau ở chỗ nào này. Lập phương của một tổng bằng lập phương biểu thức thứ nhất cộng 3 lần a bình b cộng 3 lần a b bình
cộng với b lập phương. Ta thấy là các cái hệ số nó đều như nhau, thế nhưng mà cái dấu của chỗ trừ b lập phương có hai dấu cộng và trừ đan xen nhau. Các em thấy nó đan xen nhau này, đan xen nhau. Đây không biết hiểu cộng này. Các dấu cộng trừ đan xen giữa các biểu thức này. Dấu trừ nó xuất hiện ở đâu? Ở cuối và ở thứ hai, thứ ba, thứ hai và thứ tư này. Giữa hàng từ thứ nhất và thứ hai, giữa hàng từ thứ ba và thứ tư là có dấu trừ, khác với lập phương của một tổng. Thế thôi. Chúng ta sẽ đi vào giải quyết các bài toán này để phân tích và đưa ra lời giải luôn. Không a này, a bằng x và b bằng 1 này. Ở đây rõ ràng là hiệu hai biểu thức này hiệu và mũ 3 như vậy. Đây là lập phương của một hiệu. Lập phương của một hiệu nha. Đây cũng rõ ràng là lập phương của một hiệu. Vậy áp dụng công thức này là chuẩn rồi. Trong đó a ở đây là x này. Còn b sẽ là 2y. Xác định được hệ số AB rồi ta rất dễ dàng tính được này. X trừ 1 tất cả bình lập phương thì bằng A lập phương, tất 3 lập phương cộng trừ chứ, xin lỗi, trừ nhá. 3 lần đều xác định A rồi. A 3 lần A bình B, vậy A là x bình cộng với B là mấy? B là 1. Rồi đến cộng là bây giờ lại cộng này, trừ cộng ra sẽ 3 A B bình A B bình, B là 1. Rồi đây là trừ B lập phương, B là bao nhiêu? B là 1, vậy trừ 1 lập phương. Viết gọn lại chúng ta có 3 lập phương trừ 3 bình, 3x bình cộng 3x trừ 1, đúng không? Tương tự đối với B chúng ta có x trừ 2y tất cả lập phương. Chúng ta viết thành x lập phương trừ đi 3 lần x a bình b nhân b về cộng 3 lần a b bình đóng mở ngoặc bình phương tất cả 2x này cộng trừ b lập phương, b là bao nhiêu? B là 2y, vậy 2y tất cả lập phương. Viết gọn lại chúng ta có x lập phương trừ 6x bình y này, cộng với 4 2x y bình này thì là 2x bình y bình và bằng 4 y bình. 4 cộng với 3 là 12x y bình trừ đi 2y lập phương trừ 2y lập phương là 2 mũ 3 y mũ 3 8 y mũ 3 này trừ 8 y mũ 3. Dấu trừ ở ngoài này vẫn là dấu trừ thôi. Triển khai nha. Chúng ta có các em quan sát lại kết quả đẹp, viết đẹp. A, B. Luyện tập. Nào. Tương tự như trên chúng ta có cái câu kết quả của luyện tập nha. Đây. A là 2x, B là y. A là 2x này, B là y này. B là lập phương của một hiệu, chắc chắn rồi. Đây hiệu lập phương. Lập phương biểu thức thứ nhất trừ 3 lần tích bình phương biểu thức thứ nhất 3 lần AB nhân với cộng với 3 lần AB bình trừ đi B lập phương, một kết quả đây nha. Tiếp tục chúng ta chuyển sang ví dụ 4. Bây giờ biến đổi ngược lại này. Rất đơn giản, nó hơi dài, nó có 4 chữ cũng chẳng có gì được gọi là dài để hướng dẫn các em là xác định biến đổi để nó có dạng này. Làm sao biến đổi được có trừ chứ, trừ. Xuất hiện được A là phương. Xuất hiện được A là phương trừ đi 3 lần A bình nhân B trừ đi 3 lần AB bình cộng mình trừ đi B là phương thì nếu có thì viết được thành
A trừ B tất cả lập phương. Bây giờ muốn viết thành lập phương của một tổng với phải xác định được A và B ở trong cái biểu thức này. Vậy A là bao nhiêu? Những hạng tử nào viết được thành lập phương của một số khác thì chính là chúng ta viết được. Ta thấy 27 chính là bằng gì? 27 ở đây là bằng 3 lập phương, đúng không? 3 lập phương. Vậy 3 lập phương chính là bằng 3 A lập phương đấy. Vậy thì đây suy ra A sẽ là bằng mấy? 3. Tiếp tục tìm một số nữa. X lập phương. X lập phương. Vậy có 2 lập phương rồi. B lập phương. Vậy thì B sẽ là X. Bỏ số mũ đi chính là B thôi. Mũ 3. X mũ 3 là B lập phương thì B sẽ là X. Bỏ mũ. Vậy xác định được AB rồi. Chúng ta chỉ việc lắp vào đây rất đơn giản này. Ta biến đổi một bước nữa này. Như vậy đây là 3 lập phương biến đổi. Ở đây là B lập phương, viết lại vào đây. Chúng ta có A bình B rồi. Bây giờ có trừ đi 3AB bình là trừ có số 3 ở đây nhá. 3 này. A B bình, A là bao nhiêu? A ở đây. Ta xác định được A là 3, A lập phương. B là bao nhiêu? A bình B, B là x. Rồi cộng với nào cộng là 3 này. A bình B, AB bình, A là 3 này. Bình B bình là x bình, đúng không? Vậy chúng ta có là 23 chính là không viết này. Như vậy chúng ta có A bình này trừ 3 lần A bình B này, trừ cộng 3 lần AB bình này, trừ B lập phương này viết thành A trừ B tất cả lập phương. Đó. Được chưa? Vậy chúng ta có này. Lập phương. Rồi kem xác kết quả 3 trừ x tất cả lập phương. Với A là 3 và x là B. B là x đấy nhá. Luyện tập 4 tương tự như trên, các em quan sát cách làm. Chúng ta có kết quả nó sẽ được là 2x trừ 3y tất cả lập phương. Với A sẽ là 2x B là 3y. Cái xác định AB này ta biến đổi đây và có 8. 8 sẽ là x mũ 3. Vì 8 là 2 mũ 3 mà, đúng không? 3 vậy ta phải viết 8 lập phương, 8x mũ 3 xin lỗi, 8x mũ 3 bằng 2x tất cả lập phương. Còn một số đã viết thành lập phương, vậy đây là A lập phương. A lập phương, vậy A sẽ là 2x thôi, bỏ dấu đi nhá. Thế còn 27y lập phương. 27y lập phương. Thì 27 là 3 mũ 3, y lập phương. 3y tất cả lập phương. Vậy xác định đây là B. Rồi suy ra B là B là phương. B sẽ là 3y. A là 2x, B là 3y lắp vào thôi. Được chưa? Ta có vận dụng này. Phần vận dụng này các em quan sát, mỏi quá không nói nữa. Chúng ta khai triển từng cái biểu thức ra. Đây có dạng là lập phương của một hiệu, còn đây là lập phương của một tổng. Để khai triển ra thôi. Rồi chúng ta nhóm các hạng tử đồng dạng với nhau, x và x này cùng hệ số 1 này. Rồi cộng vào cùng dấu cộng hệ số vào giữ nguyên biến này là 2 x mũ 3. Các hạng tử đồng dạng khác là trừ 3 x bình y và cộng 3 x bình b, hai này có hệ số đối nhau bằng 0. Nhóm vào nhá. Ở đây 3x y bình và 3x y bình là 6x y bình. Còn y trừ y và cộng y có hệ số là đây là 1 và 1 và 1. Vậy cái này bằng 0 và kết quả thì còn lại là 2x mũ 3 cộng 6xy rồi. Đó. Bây giờ quan sát này. Chúng ta có lập phương một tổng và một hiệu nhá. Các ví dụ ở đây. Lập phương một tổng một hiệu này. Lập phương một tổng đây. Ví dụ
x cộng 3 tất cả là phương là a là phương cộng 3 lần a bình b, 3 lần a bình cộng b là phương, 3 là phương. Từ ngược lại, viết khai triển ngược lại từ cái biểu thức này chúng ta có chính là gì đây? Ở đây có đây, x là phương này cộng 9x bình cộng 27x cộng 27, thì ta phân biến đổi thành đây a lập phương cộng 3 lần a bình b, kết quả cuối cùng tương tự như trên. Tương tự đối với lập phương của một hiệu cũng tương tự, nó khác mỗi cái dấu trừ thôi, đúng không? Cách làm tương tự, các dấu trừ ở giữa biểu thức thứ nhất và thứ hai, hạng thứ nhất, thứ hai, thứ ba và thứ tư. Kết quả như trên. Ta có đi vào luyện tập, em quan sát nhanh. Kết quả ở đây đáp án đúng là B này. Chúng ta có 10 giây. Nào, tiếp theo này. Đáp án rồi, có 10 giây. Là 10 giây bắt đầu. Nào, bài tập 2.7 sách giáo khoa trang 36 này. Các em quan sát đây là chúng ta có ý A là có dạng lập phương của một tổng, B là lập phương của một hiệu. Xác định hệ số A và B ở đây. A chính là x bình và B chính là 2y. Còn bên này A chính là 1/2 x, B chính là bằng 1, đúng không? Như vậy ở đây là A bình, A là phương là tổng, thiếu là phương. Là ta so sánh xem kết quả này. Lập phương của một tổng này. Cái này là thiếu nhỉ, từ từ đã. Đây A này. B. Đây là A, B. Lập phương của tổng hiệu này. A lập phương này. 3 lần A bình B này. A bình B. 3 lần A B bình này. Và B lập phương cộng. Ở đây thì A lập phương 3 lần A bình B cộng 3 lần A B bình B lập phương, đúng không? Kết quả cuối cùng bài 28 nhá.
Biến đổi tương tự chúng ta có kết quả này. Thầy sẽ cho kết quả vào bài tập trên lớp sẽ là những bài tập tương tự và không lấy trong sách giáo khoa nữa để các em được luyện tập thật nhiều. Vậy các em lên bảng làm lấy điểm chứ không có sẵn, làm bài tập có sẵn rồi lên bảng chép vào đâu nha. Bây giờ làm ra bài tập dễ dàng, có AI sản xuất bài tập dễ dàng. Dùng AI mà không hiểu bài thì lên bảng cũng chịu thôi, không điểm đấy. Làm tốt được 10 điểm đúng không? Chỗ này các em quan sát thì không phân tích nữa nha, vận dụng này. Các cách biến đổi và thêm một cái dạng tính giá trị nữa. Sau khi biến đổi về cái tính được về lập phương của một tổng IA này, đưa về lập phương một tổng thì thay x vào biểu thức ở đâu có x thì ta thay vào bằng 7 vào, đúng không? Vậy thay bằng 7 vào thì ta có là 7 cộng 3 là 10, 10 mũ 3 là 1000, đúng không? Tương tự IB ta thu gọn đấy như vậy nếu dùng hàm đẳng thức. Nếu như không dùng hàm đẳng thức mà các em thay luôn trực tiếp vào cái vế bên phải này có phải là rất mất thời gian không? Nhưng nếu các em biến đổi đưa về tổng bình phương của một tổng hay bình phương của một hiệu như thế này thì các em thấy là thay số nó sẽ rất là đơn giản hơn nhiều. Đó là một trong những lợi ích của dùng hàm đẳng thức, còn rất vô vàn lợi ích nữa các em phải tìm hiểu. Kết quả cuối cùng ta có bài 2.10 sách giáo khoa. Các em quan sát lập phương của một hiệu và phương của một tổng này, khai triển ra nha. Chúng ta khai triển ra đây, lập phương của một hiệu nên lập phương của một tổng này, được chưa? Sau đó chúng ta sẽ khai triển rồi ta nhóm các hạng tử đồng dạng này. Đó, đồng dạng với nhau. Đồng dạng này. Đồng dạng. Đây. Trừ 6x. Cái này triệt tiêu hết rồi này. Sẽ triệt tiêu này. Đây là 12 y bình và 12 y bình này tổng là 24 này. Còn âm 8 y mũ 3 và dương 8 y mũ 3 thì triệt tiêu hết này. Vậy kết quả còn lại chỉ còn là 2x mũ 3 cộng 24x y bình thôi. Tương tự đối với cái IB, ta khai triển bình phương của lập phương của một tổng ra đây này. Và lập phương của một hiệu ra nhá. Đây. Rồi chúng ta cũng nhóm các hạng tử đồng dạng lại. 27x mũ 3 với là 27 mũ 3 là 54x mũ 3. Và các hạng tử có hệ số trái dấu 54 và âm 54x bình y thì triệt tiêu hết này bằng 0. Tương tự 36x y bình và 36x y bình cộng lại là 72x y bình. Còn lại dương 8 y mũ 3 và âm 8 y mũ 3 triệt tiêu đi. Đấy, còn lại đây kết quả cuối cùng nha. Bài tập nâng cao chứng minh. Ở đây chứng minh này rất đơn giản để chứng minh vế trái bằng vế phải. Đây là vế trái nha. Đây là vế phải này, được chưa? Chúng ta sẽ biến đổi vế trái trước này. Trừ A3x là A trừ 3x này. Đó. Có phải bằng tích của 3 thừa số không? Rồi nhân vào. Chúng ta có thể phần nâng cao này các em quan sát nha. Nếu những bạn học giỏi thì mới học thôi. Đọc trước cho thầy bài tổng và